Hello mọi người, chào mừng mọi người đến với vlog một ngày đi học của mình. Và hello mọi người, thì bây giờ là 7 giờ 13 phút thì mình đang trên đường để ra trạm bus để đón xe. Thì thời tiết hôm nay cũng khá là nắng đẹp nè và cũng ấm áp nữa. Và đây là outfit của mình của ngày hôm nay. Thì đây là một con đường quen thuộc khi mình đi học á, thì bên tay phải của mình nếu là mình còn chưa vô đại học cao đẳng thì mình là cấp 3 của mình bên kia thì mình chỉ cần băng qua đường là tới trường rồi. Nhưng mà trường cao đẳng ở đợt này của mình sẽ xa hơn, đi tầm 1 tiếng lận. Nên là sau khi mình bắt một chuyến bus này thì mình sẽ đi thêm một Skytrain nữa để tới trường, cũng khá là xa. Thì trên đường đi học thì xe bus thường chuyến này thì sẽ không có đông nhiều, nhưng mà lót hồi sẽ có nhiều người lên nên là mình quyết định mình xí chỗ dưới cùng luôn, nắng đẹp, với lại mình sẽ tranh thủ mình học bài. Thì mình thấy cái hình video này của mình cũng khá là đẹp, nắng đẹp, hơi bị đẹp luôn. Và mình đang tranh thủ để ôn bài phút chót, dù mình cũng không biết mình học được gì đâu, nhưng mà mình đọc sơ sơ để mình nhớ lại thôi. Thì sau 30 phút thì mình đã có mặt ở trạm tàu rồi, do là mình đi cũng sớm, cũng vắng, với lại cũng không có quá là gấp gáp nên là mình sẽ đi chiêu chiêu từ từ để ngắm cảnh thôi. Nên là mình lên thang cuốn và đây là hình ảnh trên tàu của mình trên đường mình đi học nè. Thì trước khi mình đi học thì mình sẽ băng qua một cái cầu, ngay con sông cũng khá là lớn ở đây, ở bang mình luôn. Thì từ trạm nhà mình tới trạm trường thì tầm 4 trạm nên là cũng khá là nhanh, nên là mình thà mình đứng luôn xong rồi mình đi ra cho lẹ luôn, nên mình không thích ngồi lắm. Thì đây là mình sau khi xuống trạm. Thì bây giờ mình phải đi bộ thôi, vì ở đây là đi bộ nhiều mà. Và mình sẽ băng ra một đoạn đường tầm khoảng 150 mét để tới trường. Nhưng mà trường mình có một đặc sản là dốc, cũng khá là dốc luôn. Nên là dù mình đi có 150 mét mà mình nghĩ mình đi cả cây số, tại vì lên dốc cũng khá là mệt và mất sức á. Thì đây là reaction của mình khi mỗi lần mình lên dốc, là mình sẽ kiểu mình cố lên. Tại vì mình cũng không muốn là mình dừng giữa chừng để mình nghỉ ngơi á. Vậy ai cũng đang đi trên một đoạn đường nên mình không muốn phải vướng bận ai. Là sau khi mình đã lên được trường rồi, và đây là hình ảnh ngay cái cổng trường của mình.
Nhưng mà hôm nay mình học tới lầu 4 nên là mình phải trải qua thêm 4 cái cầu thang bộ nữa thì mình mới được lên lớp. Nên là đây là một cái thảm cảnh mỗi lần ngày thứ tư của mình khi mình phải đi học. Cũng khá là rất là phê luôn á. Thì mình vào lớp thì cũng chưa có ai đâu, tại vì mình quyết định mình sẽ đi sớm cả tiếng đồng hồ, vì mình muốn dành thời gian cho việc học bài luôn. Và mình bắt gặp một cái ghế gọi là Student Reserved Seating, cũng khá là mắc cười. Và đây là view từ bàn học của mình nhìn xuống. Thì đây chính là sảnh chính ở lầu 2 và mình đang ở lầu 4. Hello mọi người, và bây giờ mình đang ở trong lớp. Thì thường có bài kiểm tra hay bài quiz test gì đó whatever, thì mình sẽ đi trước 1 tiếng để gọi là sao ta, đọc lại bài thôi, với lại chuẩn bị cho kiểm tra. Mình không muốn là kiểu quá là đông người, với lại học bây giờ thì cũng không có ai hết, cũng không có ồn. Thì lớp đầu tiên trong ngày của mình sẽ là lớp kinh tế economy. Thì đây là lớp năm nhất, cũng khá là general thôi. Thì bây giờ mình chuẩn bị cho một cái quiz sắp tới ở đầu giờ luôn, nên là bây giờ mình đang đọc lại sơ sơ để có thể mình test cái quiz đó, nó cũng khá là thuận lợi một chút xíu. Thì sau khi quiz xong thì lớp mình sẽ học bài mới luôn, vì bài càng ngày càng nhiều, vì gần tới cuối kỳ á, nên là phương pháp của mình khi học những nhiều bài như vậy á, là mình ghi chép những cái thứ mà thầy đã ghi chép, mà là mở rộng thêm trong một cái PowerPoint thầy đã giảng trước. Và còn PowerPoint thì mình sẽ có thể nhìn trên máy tính và mình sẽ ghi chép sau, vì bây giờ mình chỉ tập trung những cái mới mà mình chưa được nghe thôi. Thì đây là mình trong giờ tiếp theo, thì cách nhau tầm khoảng 10 phút thì bây giờ mình đã có mặt ở phòng thí nghiệm sinh. Thì mình có lớp sinh vào ngày thứ 3 và thứ 5, và mình sẽ có lớp riêng của thí nghiệm là ngày thứ 4. Thì mình thấy phòng thí nghiệm ở Canada cũng khá là mới lạ so với Việt Nam á, tại vì ở đây người ta trưng bày những cái con vật còn sống luôn, như là trăng, rắn gì đó. Thì bạn mình bị thích con ếch nên là ngày nào cũng đè nó ra mà chụp hình á, và thấy nó dễ thương. Còn mình thấy mắc cười tại vì mình cũng không thấy nó dễ thương chỗ nào hết. Và đây cũng là mình trước không 1 giờ lab, vì mình không có thời gian vào tối hôm trước để mình coi trước vì lab sẽ làm cái gì, nhưng mà mọi người nên coi để thao tác để được cái trơn tru hơn, và mình biết hôm nay mình sẽ làm cái gì. Thì ở lab hôm nay của mình chủ yếu là tập trung về xương người, xương động vật, nên là mình sẽ phân loại các loại xương khác nhau và các loại động vật khác nhau luôn, như là sẽ có con mèo nè, xương mèo, gọi là mô phỏng lại thôi với lại những con vật khác, và mình sẽ so sánh, sau đó mình sẽ làm báo cáo trong cái file có sẵn. Thì đây cũng là một phần trong lab của mình, thì mình sẽ coi microscope để coi cái cơ bắp á, thì cái hình cũng khá là đẹp luôn, và mình sẽ đã học lý thuyết trước rồi, và bây giờ mình sẽ coi theo thực tế và mình sẽ vẽ lại, nêu đặc điểm của nó. Thì do là tự nhiên đặc điểm mình thấy được có nó hơi đi ngược lại với lý thuyết, nên là cô mình đã giúp mình giải thích, và kiểu lý do vì sao mình thấy như vậy mà nó lại như vậy á, thì do là 2 cái cơ bắp nó bị đè lên, là mình thấy nó hơi bị sai một chút xíu, nhưng mà mình đã sửa kịp thời, nên là thầy cô ở đây cũng khá là nhiệt tình và giúp đỡ mình luôn. Thì đây là hình ảnh ở dưới kính hiển vi của cái cơ bắp á, thì mình chỉ có nhiệm vụ là mình vẽ lại và mình coi nó có đúng cái đặc điểm đó không, và mình có thể mình phân loại những cái bộ phận nào trong đó, cũng khá là đơn giản thôi chứ không làm gì quá phức tạp hết. Và trước khi bước qua cái lớp cuối cùng của ngày hôm đó thì mình quyết định là mình sẽ tự học, tại mình sẽ có một cái gap là 1 tiếng rưỡi, nên là mình sẽ ôn toán, vì tuần sau mình sẽ có một cái kỳ thi cũng khá là khó và kiểu bự á, nên là mình quyết định mình sẽ làm bài về luyện tập. Và trước khi vào một cái lớp đó mình đã có một cái meeting với cô Anh Văn, và mình đã gần như là trễ cái meeting đó, nên là mình chạy quá trời chạy luôn. Và sau đó mình cũng chạy qua lớp cuối cùng nên mình không có thời gian để mình quay phim lại cho các bạn xem, nên là mình rất là xin lỗi luôn. Nhưng mà hầu hết là cái lớp cuối cùng sẽ là lớp kèm toán, và mình sẽ làm bài chung với nhóm và sau đó mình sẽ nộp bài chung với nhau, nên là mình cũng không nghĩ là sẽ có gì để mình quay hết, tại vì cũng làm bài ấy. Thì sau khi mình đã học bài xong thì mình đã quyết định đi về. Trước khi đi về mình sẽ ghé vào siêu thị để mua một đồ ăn sáng, thì mình sẽ ăn gyoza, nó giống như là hoành thánh thôi và có hẹ. Và bây giờ mình đang chờ bus để đi về nhà. Và đây là trạm bus của mình, cũng khá là kiểu âm nhạc, vì tự nhiên đối diện trường đại học mình có một cái cây piano cũng khá là chill. Thì đây chính là kết thúc một cái vlog đi học một ngày của mình tại Cao Đẳng. Hy vọng các bạn thích thì có thể like, share, subscribe cho kênh của mình nha. Và cảm ơn mọi người đã ủng hộ cho video này của mình.